Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 24 tháng 7 năm 2022. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 1, 9. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4137, 7706, 6316. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9152. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 91209, 26189, 52578, 02888, 74552, 94407, 16451. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 94777, 37894. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 66424. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 86219. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 550785. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 550785.